Bạn có biết không? Một số chuyện kinh dị khi đã xảy ra sẽ theo đuổi bạn dai dẳng. Nó sẽ giống như một viên kẹo cao su, dính chặt vào ký ức của bạn. Muốn thoát khỏi nó cũng không thể nào. Kỳ nghỉ ngắn 2 năm trước, tôi đã ở tại một nhà nghỉ trong con hẻm nhỏ ở Thâm Quyến. Chỉ ở đó một đêm, nhưng chuyện kinh hoàng đã xảy ra trong đêm đó. Các bạn không thể hiểu được đâu. Khiến tôi đến giờ vẫn không dám ngủ một mình. Chiếc khăn tắm rơi xuống từ tấm gương. Cảm giác lạnh lẽo đến rợn người. Và người phụ nữ mặc váy xanh. Ôi, lại một kỳ nghỉ ngắn nữa. Lại chỉ có một mình. Thật sự chán quá đi. À phải rồi, tận dụng kỳ nghỉ này đi du lịch xíu cũng được nhỉ. Sao mình không đến Thâm Quyến chơi vài ngày nhỉ? Dù sao cũng chỉ mất vài giờ đi xe. Đúng rồi, nó là đi ngay. Ở lại ký túc xá cũng chỉ là ngồi không. Chi bằng đến thành phố lớn vui chơi. Biết đâu không khí ở đó cũng ngọt ngào. Vậy là tôi quyết định đi ngay. Một hành động còn nhanh hơn cả suy nghĩ của cô gái đại học xinh đẹp, mang theo trái tim đầy khát khao. Thế giới rộng lớn, tôi muốn đi khám phá. Và ví tiền thì nhỏ xíu, chẳng đi được đâu với hiện thực khắc nghiệt. Đã bước lên con đường không trở lại đến Thâm Quyến. À không, phải là con đường phiêu lưu. Bây giờ nghĩ lại, tôi lúc đó thật sự ngốc nghếch và dại dột. Còn thêm chút ngây thơ nữa. Trời ơi, muốn phát điên lên được, tìm mãi chẳng có phòng. Sao tất cả khách sạn đều kín chỗ thế này? Sao tôi không đặt trước chứ? Đúng là lần đầu đi chơi một mình. Đà này khéo phải ngủ ngoài gầm cầu mất. Ơn trời, có rồi, nhà nghỉ này trông cũng ổn. Giá cả cũng khá rẻ, mê mông. Nhà nghỉ ơi, tôi đến ngay đây. Lúc đó tôi còn nghĩ mình may mắn tìm được chỗ ở vừa rẻ vừa thoải mái. Nhưng ai ngờ được, đằng sau cái giá rẻ đó có thể phải trả bằng cả mạng sống. Nếu thời gian có thể quay lại, tôi tuyệt đối sẽ không tham lam sự tiện lợi và rẻ tiền đó. Trời à, cái định vị này đáng tin không vậy? Sao lại dẫn tôi đến chỗ như thế này? Ai đang ở đó? Lạnh quá. Chắc chắn là hành lý của tôi. Tiếng bánh xe tạo ra tiếng vang, đúng không? Chắc chắn là như vậy. Sao ở đây lạnh thế này? Quá lạnh đi ấy chứ. Thâm Quyến tháng 5, không nên lạnh như vậy chứ. Cô gái, mật mã phòng là 4 số 4. Cô tự vào phòng là được. Tôi đang bận chút việc, không qua đó được. Chúc cô có kỳ nghỉ vui vẻ. Trời ơi, giọng địa phương đậm đặc này sao nghe câu gì vì thế? Lại còn 4 số 4, có nhầm không vậy? Lúc đó tôi nên quay đầu bỏ đi ngay. Thật đấy, cái sân đó. Gió lạnh thổi từng cơn. Và cái mật mã 4 số 4 chết tiệt đó. Mỗi tế bào trong người tôi đều hét lên bảo tôi chạy đi. Nhưng cái đầu gỗ của tôi lại vì mệt mỏi sau khi đi lại mà cứ liều mình bước vào. Bây giờ nghĩ lại, tôi đúng là điển hình của việc tự chui đầu vào giọ. Trời ơi, tôi đi đâu thế này? Mùi này giống hệt cái giường gỗ 800 năm ở nhà bà tôi. Cạnh tranh ngang ngửa luôn. Trời ơi, tấm gương này đối diện giường. Nhà thiết kế thiên tài nào nghĩ ra thế này? Sợ tôi ngủ ngon quá hay sao? Xong rồi. Mắt không thấy thì tim không đau. Tối nay nhất định phải ngủ ngon. Mai còn đi quán trà sữa nổi tiếng trên mạng nữa. Lúc đó tôi chỉ nghĩ tấm gương đặt sai vị trí, hoặc thú vui kỳ lạ của ai đó, khiến người ta thấy rờn rợn. Nhưng tôi đâu biết, có những thứ không phải cứ che đi là nó không tồn tại. Nó chỉ đang chờ một thời điểm thích hợp, rồi từ từ bò ra ngoài. Sao không cử động được vậy trời? Cứ động đậy đi chứ. Trời ơi, chẳng lẽ bị bóng đè? Đừng mà. Cơ thể tôi chẳng thể nhúc nhích được.
Tôi vẫn còn là một đứa trẻ mà. Còn bao hoài bão phía trước đang chờ đón. Ai cứu tôi với? Ai cứu tôi với? Các người là ai? Ác mộng, đúng rồi. Chắc chắn là mơ. Tôi đang gặp ác mộng. Tỉnh lại đi, đồ ngốc này. Tôi muốn tỉnh lại. Đừng đến gần. Đừng đến gần. Má ơi, ai đó cứu tôi với. Cứu với, mẹ ơi. Khoảnh khắc đó tôi thật sự nghĩ mình sắp chết. Toàn thân tôi toát mồ hôi. Cảm giác ngạt thở, sự tuyệt vọng đó. Giờ nghĩ lại vẫn khiến tôi tay chân lạnh toát. Tôi cố gắng tự nhủ đó chỉ là một giấc mơ. Nhưng khuôn mặt đó và mùi mốc meo tát ra từ người đó lại chân thực. Điều đó ám ảnh tôi tới tận sau này, bây giờ vẫn chưa thể quên được. Không được, không ngủ nữa. Tuyệt đối không được ngủ lại. Giờ thức tới sáng rồi chạy khỏi nơi này thôi. Khăn tắm. Sao lại rơi xuống? Trong phòng không thể có người được. Cửa sổ cũng đóng kín. Không thể có gió được. Trời ơi! Sao có thể như thế? Đêm đó tôi như một người điên. Cả người run bần bật vì sợ hãi. Ngồi trên giường không nhúc nhích. Mắt nhìn chằm chằm vào tấm gương bị khăn tắm che kín. Tôi không biết vừa nãy là mơ hay thật. Tôi chỉ biết nếu ngủ lại, có lẽ tôi sẽ không tỉnh lại được nữa. Ủa, tấm gương vỡ rồi. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Không ai chạm vào nó mà. Tiếng kính vỡ. Giống như cọng rơm cuối cùng đè sập con lạc đà. Hoàn toàn phá sập tuyến phòng thủ tâm lý của tôi. Lúc đó tôi thật sự bỏ lăn bỏ toài. Hành lý nặng hay nhẹ, hình tượng đẹp hay xấu, chẳng quan tâm nữa. Trước mặt cái chết, mọi thứ chỉ là phù du. Tôi chỉ muốn rời khỏi nơi quỷ quái này càng nhanh càng tốt. Càng xa càng tốt. Chuyện này đã qua 2 năm rồi. Nhưng mỗi lần nhớ lại, vẫn như vừa xảy ra hôm qua. Tôi đã kể với bạn cùng phòng, cũng kể với bố mẹ. Nhưng họ đều nói do tôi áp lực học tập lớn. Đêm đó chỉ là một cơn ác mộng thôi. Hoa Hoan, có phải ác mộng hay không? Chẳng lẽ tôi không biết sao? Và còn nữa, nhà nghỉ đó như thể biến mất khỏi trái đất. Biến mất vào hư vô một cách lạnh lẽo. Không thể tìm thấy nữa. Như thể nó chưa từng tồn tại vậy.